VTV xin chào bạn, mình sẽ giới thiệu đến các bạn về một dòng máy khoan bê tông 18 ly chính hãng có thương hiệu Hitachi Nhật Bản. Đó là máy Hitachi DV18V và linh kiện phụ kiện đi kèm theo khi chúng ta mua máy về đó là sách những sử dụng là phiếu hành chính hãng có thương hiệu Hitachi. Chúng ta sẽ có một cái thước ti, một cái tay cầm, đó, cái tay cầm rất là dài nên chúng ta có thể thoải mái cầm rất là chắc chắn. Và đây là cái máy chúng ta, đây là nó sử dụng đầu khoan 13 ly này. Đó, đầu kẹp 13 ly. Phần trên phần thân này chúng ta một nửa trên sẽ là bằng nhôm này, phần nửa dưới sẽ là bằng chất liệu nhựa gạo cắt màu xanh. Và đây sẽ ngay cái phần tay cầm tay vào á, nó sẽ được làm cao su, cầm rất là êm tay và rất là thoải mái, không có tạo cho chúng ta cảm giác đau tay chúng ta cầm và khi sử dụng liên tục. Và trên đây sẽ có những cái lỗ nhỏ nhỏ thì khi chúng ta ra mồ hôi chúng ta sẽ có bám tốt, không bị tuột tay như những cái dòng máy khác. Và logo Hitachi và tên của máy sẽ được in trên đây. Sau đây sẽ có đầy đủ thông tin của máy chúng ta Hitachi DV18V. Impact Rail là máy khoan bê tông, sử dụng điện 230V, công suất là 690W, tốc độ là từ 1.000 tới 3.000 vòng một phút và khoan bằng sắt là 13 và khoan bê tông là 18. Và chúng ta sẽ có hai cái nơi mà điều chỉnh tốc độ. Thứ nhất là nơi còi điều khiển tốc độ và thứ hai là ngay trên đầu khoang này. Đó, thì các bạn có thể điều chỉnh phù hợp với công việc của mình. Và đây chúng ta sẽ có thêm một cái nút để giữ chốt cái còi này khi máy ta hoạt động liên tục. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan của Hitachi DV18V. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào các bạn.